Khi xung đột ở Ukraine gần tròn 10 tháng, nhà lãnh đạo Volodymyr Zelensky đã có động thái bất ngờ đến thăm Mỹ. Tổng thống Biden đã tuyên bố điều gì trong cuộc hội đàm với người đồng cấp Ukraine? Theo Điện Kremlin, không có cơ hội đối thoại với Ukraine khi ông Zelensky đến Washington. Trong khi đó, quân đội Nga công bố kế hoạch mở rộng, lập đơn vị mới gần Phần Lan. Đại tướng Shoigu tuyên bố Nga đang phá hủy tiềm lực quân sự Ukraine, 27 nước viện trợ cho Kiev. Nga thừa nhận gặp khó khăn khi công bố lệnh huy động quân cục bộ. Tổng thống Putin thông báo Bộ Quốc phòng Nga cần lắng nghe phê bình về tiến trình ở Ukraine. Chuyển sang tình hình khu vực khác, Ngoại trưởng Trung Quốc, Úc hội đàm khi hai nước tìm cách hâm nóng quan hệ. Đức gửi lô vaccine BioNTech đầu tiên đến Trung Quốc. Tai nạn liên hoàn ở Ấn Độ do sương mù ô nhiễm, tầm nhìn kém. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế, những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng giữa Nga và phương Tây, cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã chào đón người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky tới Nhà Trắng hôm 21 tháng 12 với sự đảm bảo về hỗ trợ của Mỹ trong bối cảnh xung đột ở Ukraine chưa có dấu hiệu chấm dứt. Cuộc gặp của hai nhà lãnh đạo đánh dấu điểm cao trong quan hệ giữa Kiev với Washington, mối quan hệ vốn được củng cố sau khi xung đột nổ ra. Nhưng không phải không gặp trắc trở. Cùng với các đối tác, chúng tôi sẽ tiếp tục khiến Điện Kremlin phải trả giá cho những hành động đã làm, và chúng tôi sẽ ủng hộ Ukraine theo đuổi nền hòa bình công bằng. Mỹ sát cánh cùng người dân Ukraine, chúng tôi sát cánh cùng ông, một nhà lãnh đạo tuyệt vời, hãng tin Reuters dẫn lời Tổng thống Joe Biden cho biết. Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của Tổng thống Zelensky kể từ khi xung đột nổ ra. Chuyến đi được bí mật lên kế hoạch trước khi Kiev chính thức thông báo vào tối ngày 20 tháng 12. Theo Reuters, trong chuyến thăm kéo dài vài giờ đồng hồ, ngoài cuộc hội đàm giữa hai vị Tổng thống, ông Zelensky còn tham gia vào họp báo chung với ông Biden và đến đồi Capitol để phát biểu trong phiên họp chung của Thượng viện Hạ viện Mỹ. Theo thư ký của báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre, Tổng thống Biden mời ông Zelensky tới Washington để nhấn mạnh cam kết lâu dài của Mỹ đối với Ukraine, bao gồm việc cung cấp hỗ trợ kinh tế, nhân đạo và quân sự. Về chuyến thăm Mỹ của Tổng thống Ukraine Zelensky, phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết không thể có kết quả nào tốt đẹp bắt nguồn từ hành động này. Trái lại, Nga nhận thấy hiện không có khả năng đàm phán hòa bình với Ukraine. Trong cuộc trao đổi với báo chí ngày 21 tháng 12, ông Peskov tái khẳng định việc phương Tây tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine đã khiến mâu thuẫn sâu sắc hơn, và điều đó lợi bất cập hại cho Kiev. Ông Peskov nói, việc cung cấp vũ khí và đang tiếp tục, và số lượng các vũ khí ngày càng mở rộng hơn. Điều đó dĩ nhiên sẽ khiến tình hình xung đột trầm trọng hơn và không có lợi gì cho Ukraine. Theo hãng tin AP, các quan chức Mỹ cho biết Tổng thống Joe Biden sẽ sớm công bố gói viện trợ vũ khí mới trị giá 1,8 tỷ đô la cho Ukraine. Trong đó lần đầu tiên Washington sẽ công bố viện trợ hệ thống phòng không Patriot cho Ukraine. Ngoài ra còn có bom dẫn đường chính xác để trang bị cho các tiêm kích của Kiev. Rất có thể Nhà Trắng sẽ công bố gói hỗ trợ này nhân chuyến thăm của ông Zelensky đến Washington. Theo Reuters, từ khi xung đột bùng nổ, ông Zelensky đã tham dự hàng chục cuộc họp quốc hội các nước, bên cạnh các hội nghị của viện nghiên cứu và tổ chức quốc tế, nhưng đều thông qua hình thức trực tuyến. Ông đã điện đàm nhiều không đếm xuể với các nhà lãnh đạo thế giới, nhưng chưa từng công tác nước ngoài kể từ khi sau tham dự hội nghị an ninh Munich ngày 19 tháng 2 năm 2022, chỉ vài hôm trước khi xung đột bùng nổ. Nga hôm 21 tháng 12 đã công bố một kế hoạch đầy tham vọng nhằm tăng cường quân số từ 1 triệu đến 1,5 triệu và thành lập nhiều đơn vị mới, một nỗ lực nhằm củng cố lực lượng quân đội khi xung đột ở Ukraine gần tròn 10 tháng. Theo AP, Bộ trưởng Quốc phòng Nga cho biết thêm, đơn vị mới của Nga sẽ đóng ở miền Tây đất nước để đối phó với kế hoạch gia nhập NATO của Phần Lan và Thụy Điển. Cụ thể, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu hôm 21 tháng 12 tuyên bố, nước này cần một lực lượng 1,5 triệu người nhằm bảo vệ an ninh quốc gia. Tuy nhiên, ông không đưa ra mốc thời gian để đạt đến quy mô đó. Tổng thống Vladimir Putin ủng hộ kế hoạch nói trên. Ông nói thêm rằng Moscow cần phải rút kinh nghiệm và sửa chữa một số sai lầm mà quân đội mắc phải trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Quân đội Nga hiện có khoảng 1 triệu binh sĩ so với lực lượng 2 triệu của Trung Quốc và lực lượng của Mỹ là khoảng 1,4 triệu. Ấn Độ cũng có hơn 1,4 triệu binh sĩ.
Điện Kremlin trước đây coi quy mô quân đội Nga là đủ, nhưng đã thay đổi tính toán sau khi chiến thuật đánh nhanh thắng nhanh ở Ukraine bị tiêu tan trước sự kháng cự quyết liệt của nước láng giềng, theo AP. Giữa xung đột, cả Nga và Ukraine đều kín tiếng về số lượng thương vong quân sĩ. Lần gần nhất mà quân đội Nga báo tổn thất trong chiến đấu là vào tháng 9, khi cho biết có 5.937 binh sĩ thiệt mạng. Tuy nhiên, phương Tây có ước tính khác. Đầu tuần này, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace thông báo 100.000 binh sĩ Nga đã chết, bị thương hoặc đào ngũ kể từ khi xung đột nổ ra. Ngoài ra, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu còn vạch ra kế hoạch thành lập các đơn vị mới, bao gồm cả quân đoàn được triển khai đến phía tây đất nước gần Phần Lan. Theo AP, kế hoạch đánh dấu việc Nga quay trở lại cấu trúc quân sự thời Liên Xô, mà nước này đã từ bỏ gần đây khi tiến hành cải cách lực lượng. Bộ trưởng Shoigu còn tuyên bố rằng các lữ đoàn bộ binh, lính dù và lính thủy đánh bộ sẽ được tái cấu trúc thành các sư đoàn, trong khi một số bộ phận mới sẽ được thành lập theo vị tướng. Theo đề xuất của ông, Nga sẽ tăng độ tuổi thực hiện nghĩa vụ quân sự bắt buộc để có thể tuyển các công dân Nga trong độ tuổi từ 21 đến 30. Hệ thống hiện tại là từ 18 đến 27 tuổi. Reuters đưa tin ngày 21 tháng 12, trong cuộc họp của Tổng thống Nga Vladimir Putin với các quan chức quân đội cấp cao vào cuối năm, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu báo cáo lực lượng Nga đang chủ động phá hủy tiềm lực quân sự của Ukraine. Ông cũng cáo buộc phương Tây cố gắng kéo dài xung đột. Tướng Shoigu cho biết Nga luôn cởi mở với đối thoại hòa bình mang tính xây dựng. Song song đó, lực lượng Nga tiếp tục thực hiện các đợt oanh kích khổng lồ để phá hủy các mục tiêu quân sự, cụ thể là các trung tâm chỉ huy, nhà máy quốc phòng và những cơ sở năng lượng có liên quan. Nguồn cung ứng vũ khí nước ngoài cho Ukraine cũng bị phá hủy. Tiềm lực quân sự của Ukraine đang bị triệt tiêu, ông Shoigu nói thêm. Tướng Nga cho rằng, để bù đắp cho những tổn thất, Mỹ và các nước NATO đã tăng mạnh nguồn viện trợ quân sự cho chế độ Kiev. Ước tính khoảng 27 quốc gia đã chi 97 tỷ đô la để cung cấp vũ khí tới Ukraine. Điều quan trọng cần lưu ý chính là các cố vấn, phó thủ và nhiều chuyên gia khác của NATO đang có mặt ở tiền phương Ukraine. Bộ trưởng Shoigu khẳng định, các nước phương Tây hiện chưa đưa ra phản ứng với báo cáo nói trên của Moscow. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nga thông báo các cảng Berdyansk và Mariupol của Ukraine nằm trên biển Azov trong lãnh thổ do lực lượng Nga kiểm soát đã đi vào hoạt động. Phát biểu tại một cuộc họp của Bộ Quốc phòng Nga với sự có mặt của Tổng thống Vladimir Putin, ông Shoigu cũng thừa nhận những vấn đề gặp phải khi Nga công bố lệnh huy động quân cục bộ. Bản thân hệ thống ghi danh nhập ngũ không hoàn toàn phù hợp với các mối quan hệ kinh tế mới. Đó là lý do tại sao khi bắt đầu huy động quân đội một phần, chúng tôi gặp khó khăn trong việc thông báo và ghi danh cho người dân. Reuters trích lời Bộ trưởng Quốc phòng Nga hôm 21 tháng 12 cho hay. Vào cuối tháng 9 vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tuyên bố lệnh huy động quân cục bộ. Bộ Quốc phòng Nga khi đó thông báo sẽ huy động 300.000 quân dự bị. Các binh sĩ được huy động đều từng phục vụ trong quân đội Nga hoặc các chuyên gia quân sự. Lệnh huy động kết thúc vào tháng 11. Cũng nói về xung đột ở Ukraine, Tổng thống Nga Putin ngày 21 tháng 12 phát biểu, Bộ Quốc phòng Nga nên lắng nghe và tiếp thu các ý kiến phê bình liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Và đợt động viên quân gần đây đã cho thấy rõ một số vấn đề nhất định. Nhà lãnh đạo Nga cho rằng lệnh động viên một phần đã bộc lộ một số vấn đề nhất định. Ai cũng biết điều đó, và vấn đề phải được giải quyết nhanh. Tôi biết rằng Bộ Quốc phòng đang tiến hành nhiều biện pháp, nhưng chúng ta phải chú ý nhiều hơn và hiện đại hóa hệ thống. Đầu tiên, chúng ta phải cải thiện cơ chế tuyển mộ binh sĩ. Điều đó bao gồm số hóa dữ liệu, tăng cường tương tác với giới chức và cấp tỉnh và địa phương. Tổng thống Putin cho biết thêm, 300.000 người đã được gọi tham gia vào lực lượng vũ trang Nga. Hiện giờ nhiều người đã ở nơi tiền tuyến. Bên cạnh đó, 150.000 người đang tham gia tập huấn ở thao trường. Theo các báo cáo của Bộ trưởng Quốc phòng và Tổng tham mưu trưởng nói với tôi, lực lượng như vậy là đủ để thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt. Trong cuộc họp, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu phát biểu, đợt huy động 300.000 quân nhân dự bị chính là một bài kiểm tra quan trọng đối với đất nước và quân đội Nga, nhưng điều đó cũng giúp gia tăng năng lực tấn công của quân Nga. Chuyển sang tình hình ở các khu vực khác, Reuters đưa tin Ngoại trưởng Úc Penny Wong hôm 21 tháng 12 đã hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị tại thủ đô Bắc Kinh. Cuộc gặp diễn ra giữa lúc có nhiều dấu hiệu cho thấy quan hệ Trung Quốc-Úc tan băng sau nhiều năm căng thẳng. Ngoại trưởng Wong cùng phái đoàn các quan chức Úc đã gặp Ngoại trưởng Vương Nghị tại nhà khách quốc gia Điếu Ngư Đài. Bộ trưởng Trung Quốc nói với người đồng cấp Úc rằng hai nước không có xung đột lợi ích cơ bản nào và họ nên nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ để tái khởi động quan hệ song phương. Theo Reuters, hai bộ trưởng cũng thảo luận về các vấn đề thương mại, nhân quyền, công dân Úc bị bắt giữ,
cũng như các quy tắc và chuẩn mực toàn cầu. Việc Trung Quốc và Úc xích lại gần nhau, chấm dứt nhiều năm quan hệ hai nước đóng băng. Chuyến thăm của Ngoại trưởng Penny Wong là chuyến thăm đầu tiên của một Bộ trưởng Úc kể từ năm 2019 và là cuộc hội đàm chính thức đầu tiên tại Bắc Kinh kể từ năm 2018. Kể từ đó, quan hệ ngoại giao giữa Úc và Trung Quốc trở nên căng thẳng về loạt các vấn đề như Huawei, Tân Cương, Hồng Kông, nguồn gốc COVID-19 hay vai trò của Mỹ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Mối quan hệ Bắc Kinh-Canberra được nhận định tan băng sau khi Thủ tướng Úc Albanese gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Bali hồi đầu tháng 11. Reuters báo cáo, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã được chào đón bởi Quốc vương Jordan Abdullah đệ nhị tại cung điện Al Husseiniya ở Amman hôm 21 tháng 12. Người đứng đầu các quốc gia cùng với phái đoàn Pháp và Jordan đã tổ chức một cuộc họp tại cung điện Hoàng gia, một ngày sau khi hội nghị hợp tác và đối tác Baghdad được tổ chức tại Biển Chết vào ngày 20 tháng 12. Trong cuộc gặp, Quốc vương Jordan Abdullah đã bày tỏ biết ơn đối với Pháp vì những nỗ lực của nước này trong khu vực, trong khi ông Macron nhấn mạnh tầm quan trọng của hội nghị thượng đỉnh Iraq. Cuộc họp ở Jordan do Pháp và Iraq tổ chức nhằm hỗ trợ sự ổn định ở Iraq và khu vực rộng lớn hơn. Một thông cáo cho biết các nước tham gia đã xem xét hậu quả của các cuộc khủng hoảng quốc tế đối với Iraq và khu vực, đồng thời nhận định việc khắc phục cần có sự hợp tác của các nước nhưng không nêu các biện pháp cụ thể. Người phát ngôn của chính phủ Đức hôm 21 tháng 12 cho biết Berlin đã gửi lô vaccine COVID-19 đầu tiên của BioNTech đến Trung Quốc để được sử dụng cho công dân Đức ở nước ngoài. Theo thống kê chính thức, có khoảng 20.000 công dân Đức hiện đang ở Trung Quốc. Người phát ngôn của chính phủ Đức, ông Stefan Hesbistritt, nói với báo giới ở Berlin rằng chúng tôi đang nỗ lực để đảm bảo ngoài công dân Đức, người nước ngoài cũng có thể được hưởng lợi từ vaccine này. Vị quan chức nói thêm, đổi lại công dân Trung Quốc ở châu Âu cũng có thể được tiêm vaccine Sinovac của Trung Quốc. Thông báo được đưa ra sau khi có thông tin rằng Bộ Y tế Đức đã cấp phép nhập khẩu vaccine Sinovac COVID-19 của Trung Quốc để cung cấp cho công dân Trung Quốc tại quốc gia châu Âu. Dù cơ quan quản lý dược phẩm của châu Âu chưa cho phép sử dụng, nhưng Tổ chức Y tế Thế giới đã bật đèn xanh cho loại vaccine trên. Theo Reuters, Bắc Kinh đến nay vẫn chỉ sử dụng vaccine sản xuất nội địa, không dựa trên công nghệ mRNA của phương Tây. Cũng liên quan đến Trung Quốc, Thượng Hải đang tổ chức đợt tiêm tăng cường vaccine COVID-19 nhằm bảo vệ người lớn tuổi trước làn sóng lây nhiễm đang gia tăng. Theo Reuters, cơ sở hạ tầng y tế của thành phố dường như đang quá tải do tình hình hiện nay. Cuối tháng trước, cơ quan y tế của Trung Quốc đã cam kết sẽ nỗ lực phối hợp để tăng cường tiêm ngừa cho người dân trên 60 tuổi. Bắc Kinh cam kết sẽ triển khai các phương tiện chuyên dụng và thành lập các phòng khám tạm thời tại các làng và cộng đồng để tăng tỷ lệ tiêm chủng, đặc biệt ở người cao tuổi. Theo Reuters, với nhiều người cao tuổi lo ngại về tác dụng phụ của vaccine, cơ quan y tế của Trung Quốc còn cam kết sẽ khởi động các chiến dịch thông tin nhằm khẳng định vaccine là an toàn và bảo vệ bản thân khỏi COVID-19. Trước đó vào đầu tháng này, Trung Quốc đã áp dụng loạt biện pháp nới lỏng sau gần 3 năm áp dụng chiến lược Zero Covid không khoan nhượng. Động thái được đánh giá là một bước tiến lớn hướng tới nối lại cuộc sống bình thường. Sương mù ô nhiễm đang bao phủ nhiều thành phố phía Bắc Ấn Độ trong thời gian gần đây. Đáng nói là vào ngày 21 tháng 12, do sương mù hạn chế tầm nhìn, nhiều tai nạn giao thông đã xảy ra ở thành phố Gorakhpur và các khu vực lân cận. Một vụ tai nạn xảy ra sau khi các xe buýt và xe tải va chạm nhau do tầm nhìn hạn chế. Một xe buýt còn bị lật khiến hành khách bị mắc kẹt. Trong khi đó tại thành phố Varanasi, người điều khiển giao thông cũng gặp khó khăn vì sương mù và các bác tài phải bật đèn pha. Binh sĩ Ấn Độ tuần tra ở biên giới Pakistan cũng cảnh giác hơn trong thời tiết lạnh giá và tầm nhìn hạn chế. Còn ở thủ đô New Delhi, chính quyền dự báo chất lượng không khí trong thành phố thậm chí còn tệ hơn trong 3 ngày tới. Khoảng 20 triệu người dân ở siêu đô thị này đang vật lộn khổ sở với tình trạng ô nhiễm. Được biết tình trạng ô nhiễm ở New Delhi là nguyên nhân khiến các trường hợp mắc hen suyễn và các bệnh hô hấp khác tăng mạnh trong mùa đông. Trong thời gian này, không khí nặng đã khiến khí thải xe cộ và bụi xây dựng lưu lại lâu gần mặt đất. Các biện pháp của chính quyền như hạn chế phương tiện diesel, đình chỉ việc xây dựng và phun nước trên đường phố đều chỉ là hành động xử lý tạm thời để giảm bớt tình trạng ô nhiễm. Giới chức bang Washington, Mỹ đã nỗ lực đảm bảo các tuyến đường cao tốc và đường nội ô thông thoáng trong ngày 20 tháng 12. Khi tuyết rơi dày và nhiệt độ lạnh bao phủ khắp tiểu bang gây nguy hiểm cho các phương tiện. Các đội dọn dẹp đường phố đã túc trực suốt đêm để dọn sạch tuyết, sử dụng máy móc hạng nặng. Tuy nhiên, tuyết và băng vẫn đặt ra điều kiện nguy hiểm cho các tài xế lưu thông ở phía bắc tiểu bang. Khu vực gần biên giới Canada, bão tuyết đã gây nhiều gián đoạn,
một số nơi của bang Washington ghi nhận tuyết dày 40 cm trong 2 ngày qua. Tại sân bay Seattle, Tacoma, nhiều chuyến bay bị hủy hoặc trì hoãn nhiều giờ do một phần sân bị đóng băng, theo Reuters. Một đại diện của hãng hàng không Alaska Airlines nói với Reuters, chúng tôi gặp thử thách với sân bay ở đây, Seattle, do phải dọn tuyết, tốn kém nhiều thời gian, nên chúng tôi phải giảm lịch trình chuyến bay và sắp xếp lại mọi thứ. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.